Một cái góc quay cận cảnh thì sẽ kích thích được thị giác này, sẽ giữ chân được người xem lâu hơn và có cái khả năng lên xu hướng được tốt hơn. Thế nhưng bình thường thì mình không thể cho cả cái chân quay to như thế này lên bàn được, hay là đặt lên bếp quay đồ ăn hay là review sản phẩm ấy thì nó sẽ rất là vướng. Thì anh chị em có thể tham khảo cái con chân quay T10 như thế này đi. Nó có thể đặt ở trên bàn hay là rất nhiều cái vị trí chật hẹp đều được hết. Mình có thể là kẹp điện thoại vào đây này, nâng lên này, hạ xuống này, và ở đây nó có 3 điểm khớp nối khác nhau để mình có thể là điều chỉnh nhiều góc độ đa dạng tùy thích. Nhìn thì nhỏ như thế này thôi nhưng cái đế của nó rất đầm và nặng, thế nên là nó rất là chắc chắn luôn. Mình vừa có thể là quay video này, livestream hay là lúc nào mình lướt điện thoại thì mình kẹp vào đây mình lướt nó cũng khá là tiện. Thì ngoài những cái chân máy to để mình quay xa này, quay toàn cảnh ấy, thì anh chị em có thể sắm lên một cái chân quay như thế này để mình quay cận cảnh, nó sẽ thu hút hơn rất là nhiều. Sản phẩm thì mình có ghi vào trong giỏ hàng, mọi người mà cũng quan tâm thì có thể tham khảo nhá.